tấp nập, ồn ào, giữa trưa nắng gắt, giữa cơn mưa vội vã. Xe lớn, xe nhỏ, ô tô, taxi, xe tải, xe buýt, xe máy thì nhau bóp còi, inh ỏi liên tục, ùn ứ tắc đường bóp còi, người khác không tránh đường bóp còi. Thưa quý vị, đường kẹt xe bóp còi dù biết rằng bóp cũng không thể nhích lên được chút nào. Trước mặt trống trơn không có hẻm chạy ngang cũng vẫn bóp còi. Đã sai luật cho xe chạy trên đường cấm, chạy ngược chiều, chạy lên vỉa hè cũng bóp còi. Có quá nhiều người bóp còi vô duyên, lạc lõng. Thích thì bóp, tiện thì bấm. Nhiều người đã thốt lên là không thể hiểu nổi tại sao người ta lại lạm dụng việc bóp còi như vậy. Họ cũng không cần biết những người xung quanh giật mình, lo lắng, bực dọc ra sao. Mình cảm thấy cái việc mà bấm còi xe mà nó quá lạm dụng và vô tội vạ thì như vậy là nó mang cái tính là kém văn hóa và văn minh ở nơi công cộng. Đặc biệt là những lúc mà mình chờ đèn đỏ thì nhiều khi là đèn nó chỉ còn khoảng 5-6 giây nó còn rất là nhiều thì các bạn ở ngoài sau là đã bấm còi rồi. Và mình cảm thấy rất là khó chịu và cái việc như vậy nó không giải quyết được vấn đề gì cả, mà đã đi đường áp lực rồi, kẹt xe rồi mà nhiều khi bấm kèn như vậy thì người ta cảm thấy khó chịu hơn nữa và cho mọi người cảm thấy giác nó bực bội. Và còn hoặc là những lúc kẹt xe thì kẹt xe kẹt cứng hết nhưng mà mọi người vẫn cứ cố chen lấn và bấm còi, và cái việc đó thì nó cũng cho người đi đường cảm thấy khó chịu. Trời đất, cái đó thì mình vô cùng rất là bực mình luôn. Tại vì tại sao mà đèn xanh thì mọi người sẽ ý thức để mà đi thôi, nhưng mà những cái người đứng sau á không biết họ tại sao họ lại nôn nóng, thì khi mà đèn xanh chưa chuyển họ đã lo họ bóp còi rồi. Cái phía những người đứng trước như chúng tôi mà đứng đúng vạch á thì sẽ cảm thấy rất là khó chịu. Tại vì chúng tôi là phải đợi đến hết đèn đỏ qua đèn xanh chúng tôi mới bắt đầu chạy. Đó là mình tuân thủ nghiêm túc cái luật lệ giao thông. Nhưng mà không biết làm sao mà bây giờ là thành phố Hồ Chí Minh chúng ta bị ảnh hưởng cái việc mà còi xe khá là nhiều, mọi người bóp kèn vô tội vạ. Nó khiến cho thứ nhất là không cái ồn ào trong không khí nó bị ồn ào. Thứ hai là làm cho mình chạy xe, mình tham gia giao thông mình sẽ bị mất tập trung và mình sẽ gây cái gọi là cái nguy hiểm, sẽ gây cái sự nguy hiểm cho việc đi xe. Có những lúc mình đi đường á thì gặp những cái ông xe tải á, mình đã đi đúng cái phần đường của mình rồi nhưng mà họ vẫn vô ý thức, giống như kiểu như họ chọc ghẹo hay kiểu gì đó thì họ bóp còi, bóp cái còi xe. Nhưng mà cái tiếng còi xe tải á thì nó rất là lớn, đôi khi nó làm cho mình giật mình. Nhưng mà mình cảm thấy là nhiều lúc mà mình may mắn là mình có thể là mình né được cái đoạn nguy hiểm đó. Nhưng là mình cũng đã thấy có nhiều cái trường hợp á là vì giật mình tiếng còi xe mà người ta ngã ra đường và bị xe tải cán qua, thì cái đó là cái chết đó rất là oan uổng. Giật mình vì tiếng còi xe, một phụ nữ đã mất mạng. Tai nạn xảy ra năm 2009 tại đầu cầu Rạch Cây trên đại lộ Đông Tây, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh. Bà Nguyễn Thị Nhiễu, 51 tuổi, ngụ tại huyện Bình Chánh, nghe tiếng còi xe máy xúc quá lớn đã giật mình, loạng choạng tay lái ngã ra đường và bị bánh xe cán qua người, chết tại chỗ. Hay như mới chỉ gõ cãi nhau về tiếng còi xe, trong khoảng 0,30 giây đã cho ra khoảng 127.000 kết quả, và kết quả đầu tiên là vụ án mạng từ tiếng còi xe máy. Năm 2016, trong lúc lưu thông trên đường Trần Thành Duy, 36 tuổi, ngụ quận 10, dừng xe vì kẹt đường. Bùi Liên Vũ, 33 tuổi, bấm còi liên tục phía sau, dẫn đến hai bên cự cãi. Duy tức giận khi bị Vũ đánh vào mặt nên rút dao xếp mang theo trong người đâm vào Vũ 4 nhát. Vũ chết vì sốc mất máu với 2 vết dao xuyên phổi trái. Duy bị tòa tuyên án 20 năm tù. Dạ vâng, thưa quý vị và các bạn, chúng tôi đã có buổi trao đổi với giáo sư Lê Huy Bá và xin giáo sư có thể chia sẻ thêm và phân tích thêm là cái mức độ ô nhiễm tiếng ồn tại thành phố Hồ Chí Minh hiện nay như thế nào? Tiếng ồn của thành phố Hồ Chí Minh là còn nói thẳng ra là chưa được kiểm soát. Mặc dù là người ta có chỗ này chỗ kia, người ta có biết được là nó ồn, nó khó chịu, nhưng mà chưa được kiểm soát một cách là có hệ thống. So với các nước trên thế giới mà văn minh ấy, thì trong thành phố rất ít mà họ thông thoáng đã thành rồi, nhưng mà tiếng ồn cũng không có. Mà đi trong thành phố thì cũng rất ít cái xe ô tô, xe mô tô là bóp còi. Nếu mà đi trong thành phố mà kiểu bóp còi ý nhỏ đó là không văn minh rồi. Chưa nói rằng là đó là nó phàm với
cái quy định mà tiếng ồn. Nếu tiếng ồn vượt quá 70 decibel là đã nguy hiểm. Tiếng ồn nó gây ảnh hưởng đến sức khỏe của con người, gây cái cảm quan kém, và nhiều khi nghe tiếng ồn lâu ngày thì nó sẽ gây nên hiện tượng điếc tai. Thì xin giáo sư có thể là nói rõ thêm là cái mức độ quy định của cái tiếng còi xe là bao nhiêu decibel, nhưng mà hiện nay thì trên đường phố thì những cái còi xe hình như có quá âm lượng không? Đúng rồi. Hiện nay trên đường phố thì là có rất nhiều cái loại xe mà nó chạy ra những cái còi, kể cả xe mô tô, xe máy mà cũng gắn những cái còi mà kinh khủng. Nghĩa là nó hình như là mấy anh thanh niên này là muốn là thể hiện cái tối trong đó, cái yên hùng trong đó, cho nên là bọc còi ít nổi mà toàn cái còi xẻ tay nhức óc cả. Thế thì đây là nhiều cái hiện tượng. Thế nếu mà như tôi nói như này là phải, nếu mà vượt quá 70, 80 decibel, 100 decibel trở lên là làm rất nguy hiểm đến sức khỏe. Có khi là thủng màng nhĩ. 120 decibel là không chịu nổi rồi, là chỉ chịu được nửa tiếng đồng hồ trở lại thôi thì là đã nguy hiểm. Theo quan điểm cá nhân của giáo sư thì làm thế nào để hạn chế cái tiếng bóp còi? Cái cách hạn chế là những cái cách bóp còi một cách vô tội vạ như vậy thì trước hết là phải ý thức của con người, để nâng cao ý thức của con người, vì giáo dục của những bản thân của lớp trẻ cũng vì đọc sách, cũng vì hiểu biết là bóp còi ít nói như vậy còn lời cái gì. Nhà nước phải có cái biện pháp gọi là rất là chặt chẽ về cái chuyện là xử phạt về tiếng ồn. Ai gây tiếng ồn là phải phạt. Rồi thứ ba nữa là mà cần có những cái bảng hiệu nhiều hơn, được dừng ở những nơi mà không cấm với tiếng ồn, không được ồn. Cao hơn nữa thì phải hiểu được tác hại của tiếng ồn như thế nào. Nó là một cái loại ô nhiễm đấy, ô nhiễm tiếng ồn, đồ rung và kể cả ô nhiễm ánh sáng. Nhiều khi người ta cứ cho là không phải là gì cả, nhưng mà đó là một cái cách ô nhiễm, một kiểu ô nhiễm mà gây hại cho sức khỏe, gây hại cho hệ sinh thái và cộng đồng đó. Vâng, xin được cảm ơn giáo sư Lê Huy Bá đã có những chia sẻ, những phân tích cụ thể về mức độ ô nhiễm tiếng ồn tại thành phố Hồ Chí Minh vừa rồi. Thưa quý vị, hiện nay thành phố đã đưa chỉ số môi trường lên bảng thông tin giao thông điện tử để người dân cùng giám sát. Ngay cả người dân lao động, trẻ em đọc xong sẽ nhận định được khu vực sinh sống có bị ô nhiễm hay không. Từ tháng 4 năm 2017 thì chỉ số môi trường đã được đưa lên 48 bảng điện tử trên những tuyến đường thuộc các quận Nhất, 3, 5, 6, 10, 12, Phú Nhuận, Tân Bình, Bình Thạnh, Bình Tân và huyện Bình Chánh. Nhiều nơi tại thành phố Hồ Chí Minh bị ô nhiễm tiếng ồn, khói bụi vượt mức báo động. Thưa quý vị, tiếng còi đang khiến cho một số đô thị lớn của chúng ta đang bị ô nhiễm âm thanh nặng nề. Một số minh chứng khoa học cho rằng việc nghe những âm thanh quá lớn sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe của con người. Ví dụ như có thể gây hậu quả điếc tai hoặc là chảy máu tai, hoặc các bệnh liên quan đến thần kinh, nhức đầu. Suy cho cùng, bóp còi vô tội vạ là ý thức, là văn hóa tham gia giao thông không chuẩn, là thói quen khó bỏ của nhiều người Việt Nam. Nhiều ý kiến cho rằng ngoài việc tuyên truyền thì cần phải nâng cao mức xử phạt nghiêm khắc để người tham gia giao thông nâng cao ý thức, chấp hành đúng pháp luật, hạn chế những tai nạn thương tâm có thể xảy ra. Hạn chế tiếng còi phải thực hiện dù rất khó, không thể thực hiện dù rất muốn, không đồng ý vì không thực tế. Còn ý kiến của quý vị và các bạn thì như thế nào? Hoặc quý vị và các bạn có những giải pháp đóng góp nào để hạn chế tiếng còi tại thành phố Hồ Chí Minh? Quý vị và các bạn có thể comment vào đường link bên dưới hoặc trên fanpage của Người Lao động TV hoặc báo Người Lao động. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi Mục Tiêu Điểm ngày hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại.